May the sound of this bell penetrate deep into the cosmos. Even in the darkest spots, living beings are able to hear it clearly, so that all suffering in them cease, understanding come to their heart, and they transcend the path of sorrow and death. Ba nghiệp lặng than tình gửi lòng theo tiếng chuông, cơm lộ một giọt rưới lên xuân về trên khắp mọi miền núi sông. Tiếng chuông huyền diệu đưa về nhất tâm. Thầy chùa, hai tiếng ấy bao hàm nghĩa khinh bỉ, thất học, lôi thôi, chỉ biết ê a tụng cúng, chuyên lo độ tử, cầu an cầu siêu. Còn nhiều ý xấu gợi lên từ hai chữ thầy chùa ấy. Vì vậy, các tăng sinh trẻ ráng học để trở thành thầy chùa có trí thức, có hiểu biết, có oai nghi đức hạnh ngời sang, mới phá tan được ám ảnh đen tối ấy trong tầm nhìn của mọi người. Năm 1946, cuộc chiến tranh chống Pháp bùng nổ, mặt trận kháng chiến ở Huế tan vỡ, dân chúng và mọi người ở chùa được lệnh sơ tán với chủ đề Vườn không nhà trống. Khi thầy Trí Thủ tái lập Phật học đường tại chùa Báo Quốc với cương vị giám đốc, Hòa thượng Bổn sư chùa Từ Hiếu cho phép sư chú Phùng Xuân ghi tên vào lớp tiểu học. Thấy sư chú Phùng Xuân học khá, thầy Trí Thủ xếp cho sư chú lên học lớp của thầy đang dạy và một số buổi học khác của lớp trung học. Trong đó có lớp quốc văn do anh Võ Đình Cường phụ trách. Ngoài những lớp học kinh điển, chú Phùng Xuân còn được học thiền qua tác phẩm Tu tập chỉ quán tọa thiền pháp yếu của thiền sư Trí Giả, Sơ Tổ tông Thiên Thai, Trung Hoa. Năm 12 tuổi, sư chú đã biết làm thơ. Vì vậy, trong khung cảnh huyền diệu của chùa Từ Hiếu, sư chú Phùng Xuân đã trở thành một thi sĩ thật sự. Đặc biệt, sư chú Phùng Xuân rất mến mộ Hòa thượng Mật Thể qua tác phẩm Cải tổ Sơn Môn Huế và Xuân Đạo Lý. Theo thầy Mật Thể thì đạo Bụt có thể đem lại một mùa xuân mới cho đất nước và có thể mở một con đường thoát khổ cho nhân loại. Vào cuối năm 1946, quân đội Pháp trở lại và cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp bùng nổ. Tình trạng đất nước càng thêm tang thương. Sư chú Phùng Xuân lúc đó mới 20 tuổi nhưng đã trăn trở và có nhiều câu hỏi thắc mắc về con đường tu đạo mà mình đang đi. Chú thấy những gì mình đang học, đang thực tập không đáp ứng được những nhu cầu thiết yếu của tự thân và của tình trạng tang thương của đất nước.
Con đường kháng chiến với máu xương và căm thù không thích hợp với sư chú. Con đường tu học ở yên trong chùa, tách rời ra khỏi những thực tại khổ đau của đất nước, cũng không làm sư chú Phùng Xuân thỏa mãn. Có lần, sư chú đã tâm sự những băn khoăn đó với thầy Trọng Ân. Thầy trầm ngâm và nói rằng, chính thầy cũng chưa tìm ra được cái mà sư chú đang muốn tìm. Một ý tưởng đầu tiên được hình thành trong đầu sư chú Phùng Xuân là phải có một pháp khí có thể nói lên được chí hướng và trăn trở tìm kiếm con đường giúp vượt thoát tình trạng chiến tranh đau thương, tan tóc của đất nước. Đó là những tờ báo. Sư chú Phùng Xuân và các huynh đệ học tăng tại chùa Báo Quốc đã thành lập tờ nội sang viết tay có tên Hoa Sen. Đó chính là tờ báo đầu tiên của một nhà báo, nhà văn, nhà văn hóa lớn nhất Hạnh. Tờ báo Tiếng Sống sau đó được xuất bản do sư chú Phùng Xuân làm trưởng ban biên tập với sự trợ giúp của thầy Trọng Ân và các huynh đệ. Tiếng Sống ngay lập tức bị đình bản vì những tư tưởng được trình bày trong đó quá cấp tiến và táo bạo. Tờ báo Tiến Hóa là một trong những tờ báo của Phật học cấp tiến đã thu hút sư chú Phùng Xuân. Đó là tờ báo có chủ trương kêu gọi đạo Phật phải hành động chứ đừng nói lý thuyết suông, và nói rõ tuệ giác của đạo Bụt cần được hiện đại hóa. Sư chú Phùng Xuân tin rằng ngoài kia có một khung trời rộng để học hỏi và khám phá hơn là quanh quẩn chùa Từ Hiếu và Báo Quốc. Đạo Bụt dù dưới hình thức nào đều phải dấn thân. Ta đi tu để nuôi lớn từ bi và yêu thương. Ta không thể ngồi yên trong này để mặc đất nước lầm than, khổ đau tràn ngập. Sư chú Phùng Xuân lúc đó 23 tuổi đã cùng sư chú Tâm Cát và Đức Trạm, thành viên của nhóm Tiếng Sống, bàn nhau rời Huế vào Sài Gòn để học hỏi, tìm cách mở rộng thêm con đường, giúp đất nước, giúp dân bớt khổ. Trước khi đi, họ tự đặt tên cho mình. Chú Phùng Xuân tên Nhất Hạnh, chú Đức Trạm tên Chánh Hạnh, chú Tâm Cát tên là Đường Hạnh. Cả ba người cùng một hạnh nguyện, mở thêm rộng lớn con đường tu học để giúp đời, giúp người, giúp đất nước vượt thoát khổ đau. Gương mặt sư chú Nhất Hạnh đượm buồn, nước mắt rơm rớm lưng tròng. Hình ảnh chùa Từ Hiếu, hình ảnh mẹ nhòa dần trong đôi mắt đẫm lệ của sư chú. Đến Sài Gòn lạ lẫm, ba thầy tu trẻ ngơ ngác và đi thăm hết các chùa và các Phật học đường. Rất may mắn, các sư chú quen được thầy Trí Hữu và được thầy mời về phụ thầy bảo đảnh xây dựng chùa Hưng Đạo. Một ngôi chùa tranh mới được thành lập ở vườn Bà Lớn. Tại đây, trong mùa an cư đầu tiên, sư chú Phùng Xuân Nhất Hạnh đã sáng tác thơ được khoảng 50 bài. Đặc biệt kịch thơ có tên Tiếng Địch Chiều Thu, nói về nỗi lòng của Hoàng hậu Maya và con trai La Hầu La sau khi Tất Đạt Đa rời khỏi cung điện đi tìm đường cứu độ chúng sinh. Tài năng văn chương của thầy Thích Nhất Hạnh thực sự được trao truyền từ gia đình huyết thống Nguyễn Đình và được thầy phát huy thành pháp khí lợi hại để hoằng pháp từ khi còn rất trẻ. Sau 3 tháng ở Phật học đường Giác Nguyên, ba sư chú Nhất Hạnh, Đường Hạnh, Chánh Hạnh được nhận một ngôi chùa ở Gia Định miền Đồng Ông Cổ có tên là Lâm Hoa. Tại ngôi chùa mới, chú Nhất Hạnh viết lại những câu chuyện trong kinh Bách Dụ bằng thơ song thất lục bát. Tập thơ ngụ ngôn đó, thầy Nhất Hạnh lấy tên tác giả là Hoàng Hoa và được thầy Tố Liên, một trong những vị cao tăng đang nỗ lực chấn hưng Phật giáo, viết lời tựa. Tập thơ đã được nhà xuất bản Đúc Tuệ Hà Nội phát hành năm 1949.
Để có được những kiến thức cần thiết cho sự hành đạo sau này, ba sư chú bàn nhau phải tự đi học thêm nhiều kiến thức ở trường đời. Thời đó, những quy định của giáo hội không cho các chú tiểu, học tăng được đi học ngoài trường đời của xã hội. Sư chú Phùng Xuân Nhất Hạnh chỉ ở Sài Gòn chưa được 3 năm đã tạo nhiều cái đầu tiên trong giới tu sĩ Phật giáo. Sư chú là một trong 3 sư chú xuất gia đi xe đạp. Sư chú là người phá lệ mặc áo tu sĩ đi đến các trường đại học để học và lấy bằng cấp cử nhân. Trong đó có trường Đại học Văn khoa Sài Gòn. Thầy là một tu sĩ Phật giáo đầu tiên ghi danh học cử nhân văn chương Pháp và Việt với tên Nguyễn Xuân Bảo, với mục đích sẽ giúp sư chú nói được ngôn ngữ của thời đại và cuộc sống để giảng bài pháp lý của Bụt theo cách mà mọi người ngoài xã hội, đặc biệt là các bạn trẻ có thể hiểu được. Sau mùa an cư năm 1949, thầy Trí Hữu lập một am tranh lấy tên là Trí Tuệ Am. Sau khi xây được chánh điện và một tăng xá, thầy đổi tên am thành chùa Ứng Quang, nhưng mọi người gọi là chùa Cà Tăng vì vách làm bằng cà tăng. Chú Nhất Hạnh ở lại chùa và mở lớp dạy cho 10 mấy điệu nhỏ xíu về văn hóa và Phật Pháp. Chùa Ứng Quang ngay sau đó trở thành Phật học đường Nam Việt. Thầy Nhật Liên, tổng thư ký của Phật học đường, đề nghị đổi tên thành chùa Ấn Quang. Ngoài việc dạy dỗ các học tăng trẻ của các chùa tại Sài Gòn, Đà Lạt, Nha Trang, chùa Phước Hải của thầy Tương Ưng, sư chú Nhất Hạnh đã viết được cuốn sách Gia đình tin Phật. Đây là cuốn sách giáo lý phổ thông đầu tiên mà sư chú Nhất Hạnh đã viết với những đề tài thực tế trong cuộc sống, trong mỗi gia đình như đức tin, ăn chay, đi chùa, sám hối, học hỏi và tụng niệm. Cuốn sách đã thể hiện rõ chí nguyện làm mới đạo Phật, đưa đạo Phật đi vào cuộc sống một cách thiết thực, phá bỏ hình thức chủ nghĩa. Chú Nhất Hạnh đã có tầm nhìn của một nhà sư lớn, muốn đem đạo Phật áp dụng ngay vào đời sống hàng ngày trong mỗi gia đình xã hội Việt Nam. Cách thực tập của cha mẹ, con cái để có được ánh sáng của đạo Phật sưởi ấm hạnh phúc gia đình. Chú đã đề nghị một nghi thức tụng niệm bằng thuần quốc văn tiếng Việt để đọc dễ hiểu, thấm sâu vào mọi người. Đệ tử chúng con từ vô thỉ, gây bao nghiệp chướng bởi lầm mê, đắm trong sinh tử đã bao lần, nay đến trước đài vô thượng giác. Bài sám nguyện này sau đó đã được đưa vào nghi thức tụng niệm của Tổng hội Phật giáo và đến nay vẫn còn phổ biến. Với tầm nhìn trí huệ của một tăng sĩ trẻ đầy tài năng và nhiệt huyết, muốn thay đổi cách hoằng pháp, làm mới đạo Phật mà khi chưa được thọ giới giới lớn, sư chú Nhất Hạnh đã trở thành thầy giáo đi mở trường lớp khắp nơi. Vừa giảng dạy, sư chú vừa nghiên cứu về nhân minh luận để viết cuốn Đông Phương Luận Lý Học. Đó là cuốn sách đầu tiên của chú về Phật học, được nhà xuất bản Hương Quê ấn hành vào mùa xuân năm 1950. Sư chú Nhất Hạnh cùng hai sư chú Đường Hạnh và Chánh Hạnh được thọ giới tỳ kheo vào tháng 10 năm 1951. Vào cuối năm ấy, thầy Đức Thiệu, một đệ tử lớn của thầy Trí Thủ, mời thầy Nhất Hạnh lên Cầu Đất, Đà Lạt để mở một khóa giáo lý 15 ngày tại chùa Viên Giác cho khoảng hơn 30 học viên trẻ tuổi. Đây là chùa Cầu Đất, chùa Viên Giác. Chùa mà ngày xưa sư ông Làng Mai đã ở đây một khoảng thời gian, coi như là bắt đầu sự nghiệp giảng dạy ở đây và bắt đầu từ cái lớp cho thanh thiếu niên
sau này ở đây trở thành một trường Bồ Đề. Thì đây là những dãy phòng của trường Bồ Đề Cầu Đất ngày xưa. Ngay sau lưng chùa là đồi chè Cầu Đất. Ở đây thì là cái nơi mà sư ông Làng Mai đã phóng tác cái tác phẩm kịch Cầu Đồng. Thấy những người trẻ ở chùa Giác Viên Cầu Đất có năng khiếu về kịch nghệ, mỗi chiều thầy tập cho họ diễn vở kịch Cậu Đồng do thầy phóng tác từ vở kịch Le Tartuffe của Molière, đại thi hào Pháp thế kỷ 17. Họ đã trình diễn vở kịch này trong dịp Tết để gây quỹ cho gia đình Phật tử Cầu Đất. Tiếp sau đó, thầy viết tiếp vở kịch Quán Bên Sông cho nhóm trẻ diễn. Đây là chùa Linh Sơn, Đà Lạt. Nơi đây thiền sư Thích Nhất Hạnh đã đến và viết kinh sám nguyện mà cho đến ngày nay các chùa vẫn dùng. Để thấy thầy Nhất Hạnh là một nhà tu có chí nguyện lớn, sau Tết, thầy từ Cầu Đất trở về Sài Gòn, tá túc ở tịnh xá Pháp Hải để tiếp tục đi học. Vì thầy không tổ chức lễ lược và cúng tụng nên không có bổn đạo cúng dường. Mỗi 3 tháng, thầy nhận được tiền phụ cấp từ tòa soạn Liên Hoa cho công việc chủ bút, nhưng số tiền đó không đủ để trả tiền học phí và tiền ăn uống. Năm đó tôi vừa mới tu xong một khóa 3 tháng, kết hạ an cư ở một cái chùa nhỏ thôi, gọi là chùa Hưng Đạo. Và trong khóa an cư thì có một thầy tên là thầy Trí Hữu từ Quảng Nam vô. Thầy đó cũng thích thi văn lắm, và nhiều khi đem thơ đường, những bài phú ra đàm đạo rất là vui. Và hồi đó tôi đi tới nhà in để mà sửa bài là phải đi bằng xe thố mộ, tức là xe ngựa đó, và có thể 6 người chuông lên trên đó, co chân lại ngồi ở trong, và phía ngoài có thể 3 người ngồi thòng chân xuống đất, và hai bên thì có 2 cái cọc để người ta xỏ guốc, xỏ dép vào. Và cái tiền xe thổ mộ là một đồng rưỡi đi từ cái chùa Hưng Đạo đó tới trung tâm Sài Gòn. Và hồi đó tôi rất là nghèo, không có nghĩa là bây giờ giàu, nhưng mà hồi đó là rất nghèo. Kiếm được tiền để đi xe thổ mộ lên Sài Gòn để chữa bài cũng khó, phải xin các thầy lớn. Thì hôm đó tôi có 6 đồng trong túi, trong người hơi sốt, mà mình phải đi chữa băng thảo, mình đi chữa cái băng in, cho nên phải đi. Và khi tới chữa xong rồi đó thì trong người nó khó chịu quá, nó run, nó sốt, mà không có thuốc uống, không có thuốc quinine là gì hết. Tại hồi nhỏ tôi ở chùa Từ Hiếu bị cái gốc rét, rồi chiến tranh nó tiếp diễn, thành thử ra không có thuốc nhập cảng từ bên Pháp qua. Thành ra mỗi khi mà cơn sốt nó tới thì nằm trên hừ, đắp chiếu nằm trên hừ. Rồi sau đó thì được ăn một chén cháo, không có thuốc gì hết. Vì vậy cho nên cái gốc rét nó đang còn. Và hôm đó thì tôi sốt, và chữa cái bài xong thì tôi nghĩ rằng nếu bây giờ mà có một tô cháo nóng mà ăn toát mồ hôi thì sẽ khỏe. Thì xét lại tiền thì còn 4 đồng rưỡi. Mình đem 6 đồng, mình đi xe thổ mộ tới Sài Gòn thì hết 1 đồng rưỡi rồi, còn 4 đồng rưỡi. Thì tôi biết rất rõ là tô cháo nấm ở tiệm cơm cháy Tín Nghĩa là 3 đồng. Và vì vậy cho nên nếu mà mình ăn một tô cháo 3 đồng thì mình còn 1 đồng rưỡi để về chùa. Tính rất là đàng hoàng. Thì tôi mới đi bộ qua, tôi gọi một tô cháo nấm 3 đồng. Thì khi mà có tô cháo nóng rồi thì tôi mới nghĩ rằng mình nên bỏ tiêu vô cho nó nóng, ăn cho nó chảy mồ hôi.
cái chai tiêu nó hình như là nó hơi kẹt, mấy cái lỗ ở trong nó cứ rắc hoài mà không thấy tiêu nó ra. Tôi vặn cái nắp tiêu ra, rồi cầm cái chai tiêu để rải để nó xuống. Ai da cái tay nó run quá đi, luôn cả cái chai tiêu nó rớt vào trong tô cháo. Trời đất ơi, như vậy là hết đi đời tô cháo rồi. Rồi tôi mới lấy cái muỗng tính cứ vớt là múc cái chỗ tiêu đó ra, nhưng mà cái tay nó run quá, cái muỗng vô nó đánh cái tiêu tan ra hết, không thể nào ăn được. Hết đi đời tô cháo năm. Thành ra rất là tiếc 3 đồng, không có được ăn cháo. Thành ra phải chịu trận mà đi về thôi. Còn có 1,5 đồng thôi, không thể nào mua nửa tô thì đi bộ về sao được. Mà ai mà bán nửa tô bây giờ đâu. Đó là cái chuyện nó xảy ra năm 1949. Năm 1952, thầy Nhất Hạnh được ông hội trưởng chánh trí Mai Thọ Truyền đề cử thầy điều hợp đại lễ cung nghinh xá lợi Phật từ Tích Lan. Có hàng trăm ngàn người khắp cả nước về chiêm ngưỡng và lễ bái suốt một tuần lễ. Tại ngôi chùa Long Vĩnh của Hòa thượng Quảng Đức, thầy Nhất Hạnh lúc đó vừa nhận thọ giới lớn. Thầy được Hòa thượng Thiện Hòa và Hòa thượng Thiện Hoa tin tưởng giao cho thầy một công việc quan trọng là cải cách chương trình giáo dục học tăng tại Phật học đường Nam Việt. Khoảng giữa năm 1954 thì Phật học đường Nam Việt thay đổi hẳn chương trình dạy và học của học tăng. Chương trình mới này do thầy Nhất Hạnh trực tiếp hướng dẫn. Từ khi nhận lãnh nhiệm vụ coi sóc học tăng nơi đây, thầy Nhất Hạnh đã bắt tay thay đổi cả chương trình học lẫn phòng ở, phòng học cho học tăng rộng rãi, sáng sủa, ngăn nắp. Tối thắp đèn lên sáng choang, học tăng sinh hoạt có bề thế hơn. Nhà tăng có sức chứa tới 40 vị. Thầy Thích Trí Công là giáo sư Nguyễn Văn Tài, sinh năm 1937. Từ thời niên thiếu, thầy đã xuất gia và may mắn năm 1954, thầy nghe tin Phật học đường Nam Việt có một ông thầy trẻ tên Nhất Hạnh đang cải tổ chương trình giảng dạy cho các tăng sĩ trẻ. Thầy đã đến ghi danh để học và trở thành một trong 5 học trò xuất sắc chụp hình cùng thầy Nhất Hạnh. Những năm sau đó, thầy Trí Công đã trở thành người quấn quýt chăm sóc cho thầy Nhất Hạnh trong những ngày tháng khó khăn. Thầy Nhất Hạnh đảm nhiệm chương trình cải tổ tại Phật học đường Nam Việt đã đem đến một không khí mới lạ hấp dẫn, nhất là với học tăng trẻ như chúng tôi. Nhớ lại một buổi chiều năm 1952, tôi đang học lớp sơ đẳng tại Phật học đường Nam Việt. Thầy bước vào lớp dạy bài Le Fille, trẻ mồ côi của đại thi hào Victor Hugo. Thầy viết bài thơ ấy lên bảng đen đọc qua, bắt chúng tôi đọc theo và sau đó thì từng người đọc. Trình độ chúng tôi yếu quá nên thầy dạy chơi một bài rồi đi đâu mất. Ai cũng khen thầy giỏi quá sức đó. Thời đó chúng tôi kêu thầy bằng chú Nhất Hạnh. Khi nói về chú Nhất Hạnh, ai cũng hình dung ra một vị sư trẻ tuổi, mắt đen, sáng quắc, trầm ngâm ít nói, chỉ cười cười, có nói thì chỉ nói nhỏ nhẹ từ tốn. Thầy Trí Công kể tiếp, cho đến bây giờ, sau hơn 60 năm, tôi vẫn còn nhớ như in những bài giảng của thầy Nhất Hạnh. Thầy nói, anh em yếu Việt văn thì trước hết phải gắng học thuộc lòng, rồi sau quen lối diễn tả của người ta mà viết. Bình văn thơ của các thi sĩ nổi tiếng Việt Nam như Thế Lữ. Thầy từng khai thị cho định hướng chúng tôi đi theo rằng bao nhiêu chuyện thiên hạ đương làm về Phật Pháp thì vẫn cần ở mức trung bình. Cái chính là tăng sĩ phải thực tu học mới làm sang cốt lõi của Phật Pháp. Mấy chú không biết sao, cất một ngôi chùa dễ hơn tu để trở thành bậc chân tu. Vận động tiền của để xây chùa dễ làm vì tín đồ ai cũng thấy công đức ấy trực tiếp. Nhưng học tới nơi tới chốn, tức hiểu biết sâu rộng, áp dụng vào thời đại mà hoằng đạo, cái ấy đòi hỏi phải học lâu, phải thực tập tu dưỡng kiên trì mới có kết quả. Dễ bị lạc vào màn lưới chập trùng của danh lợi bề ngoài mà cục đường trí huệ. Thầy khai thị tối thiết cho chúng tôi những tăng sinh của thầy thời đó không những trên lớp học mà cả những lúc đi chơi ngoài rừng. Thầy nói,
Mấy chú phải ý thức được vai trò tăng sĩ trí thức trước đòi hỏi của xã hội là vô cùng quan trọng. Tại sao? Tại vì không thắp sáng được vai trò trí thức sâu sắc của mình về kiến thức đời, trí thức đạo, thì mấy chú chưa gỡ mình ra khỏi tầm nhìn lưu cữu của quần chúng. Ấy là vẫn mắc kẹt trong tên gọi thầy chùa. Hai tiếng ấy bao hàm nghĩa khinh bỉ, thất học, lôi thôi, chỉ biết ê a tụng cúng, chuyên lo độ tử, cầu an cầu siêu. Còn nhiều ý xấu gợi lên từ hai chữ thầy chùa ấy. Với phương châm học tăng chính là sức sống của đạo Pháp đi lên, thầy Nhất Hạnh muốn làm cuộc cách mạng để đem đến sức sống mới, sức sống dạt dào của đạo Phật, phải bắt đầu từ nâng cao trình độ học thức, tri thức của một thế hệ tăng, ni trẻ. để bụt thở, để bụt đi, mình khỏi thở, mình khỏi đi, khỏi đi. Bụt đang thở, bụt đang đi, mình được thở, mình được đi, được đi. Bụt là thở, bụt là đi, mình là thở, mình là đi, là đi. Chỉ có thở, chỉ có đi, không người thở, không người đi, người đi. An khi thở, lạc khi đi,